Nam mô thập phương thường trụ tam bảo, Nam mô thập phương thường trụ tam bảo, Nam mô thập phương thường trụ tam bảo tát đại chứng minh. Nguyện thứ diệu hương văn biên mãn thập phương giới cúng dường nhân thiết Phật tôn pháp chư Bồ Tát vô biên thịnh văn chúng cập nhất thiết thánh hiền duyên khởi quang minh đại chân thanh tác Phật sự phổ huân chư chúng sanh giải phát Bồ Đề tâm viễn ly chư vòng nghiệp biến thành vô thượng đạo. Nam mô hương cúng dường Bồ Tát Kế, Nam mô hương cung dường Bồ Tát Kệ, Nam mô hương cung dường Bồ Tát Ma Ha Tát. Pháp vương vô thượng tông tam giới vô lưng thất thiên nhân chi đạo sư tư sanh chi từ phụ nhất niệm quy nghi năng diệt tam thì nghiệp chứng dương nhờ bản thân ức kiếp mạc năng tận năng nở sở đề thanh không thịt cảm ơn đạo giáo năng tư nghì ca tư đạo tràng như để châu thập phương chư Phật ảnh hiện trung ngã thân ảnh hiện chư Phật tiền đầu diện tiếp túc quy mạng đề tâm đảnh không biện pháp giới hòa hiền vị lai thập phương chư Phật tôn pháp hiền thánh tăng thường trụ tam bảo. Tâm đảnh Nam mô Tam bà giáo chủ điều ngự bổn sư Thích Ca Mâu Ni Phật à. Long hoa giáo chủ viên lạc tôn Phật đại trí văn thù sư lời Bồ Tát đại hạnh Phổ Hiền Bồ Tát Hộ Pháp Chư Tôn Bồ Tát Đinh Sơn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Tâm đảnh Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại
từ đại bi A Di Đà Phật. Đại bi Quan Thế Âm Bồ Tát, Đại Thế Chí Bồ Tát, Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát, Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Dương chỉ tịnh thủy biển sai tam thiền tánh không ba đức đời nhân thiền pháp giờ hoàn tăng duyên diệt tội tiêu khiến quả diệm hoa hồng liên. Nam mô Thanh Lương Địa Bồ Tát, Nam mô Thanh Lương Địa Bồ Tát, Nam mô Thanh Lương Địa Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát, Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát. Thiên Thủ Thiên Nhãn Bồ Ngài Đại Bi Tâm Đà Ra Ni Nam Mô Hằng Ra Đạt Na Đăng Ra Già Già Nam Mô A Di Đà Bà Đồ Kiết Đề Thường Ban Ra Gia Bồ Đề Tăng Đó Mà Già Ma Tăng Đó Mà Già Ma Ca Lô Ni Ca Già Tát Ma Ra Phật Đề Cho Đăng Na Đăng Đò Nam Mô Tôn Kiên Tăng Đò Ý Mông A Di Và bà đồ kiết đê lót Phật ra đăng đàm bà nam mô nao ra cân đi đi ma bằng đa sa mê ăn bà ta đậu vô bằng a đề dân tắc bà ta đang đa ma bà già ma bằng đằng đạo đã điệt tán a mà nô hê lô ca đê ca ra đê di đê ma bồ đề tắc bà thân bà ma ma hê ma đi đa dường đủ lô vũ lô yết mông lô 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 phật ra dạ đế ma phật ra dạ đến đã ra địa rỉ đi tất cả phật ra dạ dạ ra dạ ra ma văn ma ra mùng đế lệ hê hê tất na sa xâm phật ra sa lời phật sa phát xâm phật ra xa ra ôn đô hồn đô mạng ra ôn đô ôn đô hề hà ra na ra thân lì tô rô bồ đề giả bồ đề giả bồ đề giả bồ đề giả y đê rì giả na ra tuyên địa rì giặc ni na ma giả ma na ta ma đất đà giả ta ma hà ma ha tăng đà dạ tam ba ha tăng đà du ha bất bằng đà dạ tam ba ha đà ra đi tam ba ma ra đà ra tam ba ha đất ra tăng ha mục thề dạ tam ba ha a ba ma ha tăng đà dạ tam ba ha dạ ít ra đất đà dạ tam ba ha mang đà ma y đất đà dạ tam ba ha đà ra đi mang đà ra dạ tam ba ha mang ma lự tăng ít ra dạ tam ba ha a mô ăn ra đất na na ra dạ dạ a mô a ri dạ ma lự kiệt đê đức ban ra dạ tam ba ha tất điển đô mang đà ra bắt ra dạ tam ba ha ha ta điện đồ mạng đã ra bán xà dạ ta bà hãng đất điện đồ mạng đã ra bất xà dạ ta bà hãng.
Nam mô thập phương thường trụ tam bảo. Nam mô thập phương thường trụ tam bảo. Nam mô thập phương thường trụ tam bảo. Cuối lạy đấng tam giới tôn quý mạng mười phương Phật, con nay phát nguyện rộng thọ trì kinh ngũ bạch danh, trên đền bốn ơn nặng, dưới cứu khổ tam độ. Nếu có kẻ thấy nghe điều phát tâm bồ đề, hết một bao thân này thanh qua cõi cực lạc. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Hãy kinh này kể vô thượng thầm thâm vi diệu pháp, ba thiên vàng kiếp đáng tao ngộ. Kiếm kiên vàng đất thọ trì, nguyện dạy như lai chân thiết nghĩa. Nam mô Khai Bảo Tạng Bồ Tát. Nam mô Khai Bảo Tạng Bồ Tát. Nam mô Khai Bảo Tạng Bồ Tát. Trí tuệ quang thâm đại biển tài, thân cư ba thượng thuyết trần ngay, tường hoàng thượng phá thiên sanh định, cam độ năng trừ vạn kiếp tai. Thế liệu Phật Thái Kim Thế Giới, hồng liên giống sức ngọc lâu đài, ngã kim khê thủ phần hướng tán, nguyện hướng nhân gian ưng hiện lai. Nam mô Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh lễ Nam mô Long Thiên Thiện Thần Thượng Ông Hồ Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh lễ Nam mô Sở Sanh Kiến Phật Văn Pháp Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh lễ Nam mô Sở Văn Chánh Pháp Ngộ Thâm Thâm Nghĩa Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh lễ Nam mô Dự Ngã Tốc Trì Nhất Thiết Pháp Quán Thế Âm Bồ Tát.
trí tuệ nhãn Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm định đệ Nam Mô Dự Ngã Tốc Độ Nhất Thiết Chúng Sanh Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm định đệ Nam Mô Dự Ngã Tạo Đắc Thiện Phương Tiền Quán Thế Âm Bồ Tát. Chí tâm định đệ Nam Mô Dự Ngã Tốc Thừa Bát Nhã Thuyền Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm định đệ Nam Mô Dự Ngã Đất Việt Khổ Hải Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm định đệ Nam Mô Dự Ngã Tốc Đất Giới Định Đạo Quán Thế Âm Bồ Tát. Chí tâm định đệ Nam Mô Dự Ngã Tạo Đăng Niết Bàn Sơn Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm định đệ Nam Mô Dự Ngã Tốc Hội Bố Vi Xá Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm định đệ Nam Mô Dự Ngã Tạo Đồng Pháp Tánh Thân Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm định đệ Nam Mô Thường Kiến Thập Phương Phật Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm định đệ Nam Mô Thường Văn Nhất Thiết Thiện Pháp Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm định đệ Nam Mô Thường Đệ Thiên Thủ Thiên Nhãn Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm định đệ Nam Mô Thường Tại Bồ Đà La Sơn Quán Thế Âm Bồ Tát. Chí tâm định đệ Nam Mô Thường Diễn Thuyết Đại Bi Tâm Chú Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm định đệ Nam Mô Năng Khiến Mật Tích Kim Cương Ung Hồ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm định đệ Nam Mô Thường Đắc Ô
số kim cương ung hồ quang thế âm bồ tát. Chuyển tâm đảnh lễ nam mô năng khiến quân trả đời kim cương ung hồ quang thế âm bồ tát. Chuyển tâm đảnh lễ nam mô năng khiến quyển cầu thị kim cương ung hồ quán thế âm bồ tát. Chế tâm đảnh lễ nam mô năng khiến bát bộ lực sĩ ủng hộ quán thế âm bồ tát. Tâm đảnh lễ nam mô năng khiến thường cả la kim cương ung hồ quán thế âm bồ tát. Tâm đảnh lễ nam mô năng khiến mã thủ la ung hồ quán thế âm bồ tát. Tâm đảnh lễ nam mô năng khiến na la diên ung hồ quán thế âm bồ tát. Tâm đảnh lễ nam mô năng khiến kim tỳ la ung hồ quán thế âm bồ tát. Tâm đảnh lễ nam mô năng khiến già tỳ la ung hồ quán thế âm bồ tát. Chế tâm đảnh lễ nam mô năng khiến bà cấp bà ủng hộ quán thế âm bồ tát. Tâm đảnh lễ nam mô năng khiến ca lâu la ung hồ quán thế âm bồ tát. Tâm đảnh lễ nam mô năng khiến mãn hỷ xá đát ủng hộ quán thế âm bồ tát. Tâm đảnh lễ nam mô năng khiến chân đà la ủng hộ quán thế âm bồ tát. Tâm đảnh lễ nam mô năng khiến bản kỳ la ủng hộ quán thế âm bồ tát. Tâm đảnh lễ nam mô năng khiến tất bà già la vương ủng hộ quán thế âm bồ tát.
tâm đảnh đệ Nam mô Năng Khiển Ứng Đức Tỳ Giáo Hồ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh đệ Nam mô Năng Khiển Tát Hòa La Ủng Hồ Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Năng Khiển Tam Bát La Ủng Hồ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh đệ Nam mô Năng Khiển Ngũ Lộ Tịnh Cư Ủng Hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Năng Khiển Diễm La Ủng Hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Năng Khiển Đế Thích Vương Ủng Hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh đệ Nam mô Năng Khiển Đại Diện Thiên Ủng Hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Năng Khiển Công Đức Thiên Ủng Hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh đệ Nam mô Năng Khiển Bà Niết Na Ủng Hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Năng Khiển Hệ Đệ Đấu Lại Tra Thiên Vương Ủng Hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Năng Khiển Đỗ Đăng Na Ủng Hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh đệ Nam mô Năng Khiển Đại Lực Chúng Ủng Hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Năng Khiển Tỳ Lâu Lật Xóa Thiên Vương Ủng Hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Năng Khiển Tỳ Lâu Bát Xóa Thiên Vương Ủng Hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Năng Khiển Tỳ Xá Môn Thiên Vương Ủng Hộ Quán Thế Âm Bồ Tát.
kim sắc to không tước vương ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh Nam Mô Năng Khiến Nhị Thập Bát Bồ Đại Tiên Chúng ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh Nam Mô Năng Khiến Ma Ni Vương ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh Nam Mô Năng Khiến Bạc Đà La ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh Nam Mô Năng Khiến Tăng Chỉ Đại Tướng ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh Nam Mô Năng Khiến Phật La Bà ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh Nam Mô Năng Khiến Nàng Đà Long Vương ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh Nam Mô Năng Khiến Bạc Nàng Đà Long Vương ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh Nam Mô Năng Khiến Bà Gia La Long Vương ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh Nam Mô Năng Khiến Y Bát La Long Vương ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh Nam Mô Năng Khiến A Tu La ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh Nam Mô Năng Khiến Càn Thác Bà ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh Nam Mô Năng Khiến Khẩn Đà La ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh Nam Mô Năng Khiến Ma Hầu La ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh Nam Mô Năng Khiến Thủy Thần ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh Nam Mô
Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh lễ Nam Mô Năng Khiến Phong Thần ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh lễ Nam Mô Năng Khiến Địa Thần ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh lễ Nam Mô Năng Khiến Lôi Thần ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh lễ Nam Mô Năng Khiến Điện Thần ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh lễ Nam Mô Năng Khiến Cựu Bàn Trà ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh lễ Nam Mô Năng Khiến Tỳ Xá Xà ủng hộ Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh lễ Nam Mô Tóc Linh Mạng Túc Lục Độ Hạnh Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh lễ Nam Mô Tóc Linh Thanh Văn Chứng Quả Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh lễ Nam Mô Tóc Linh Đắc Đại Thừa Tín Căn Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh lễ Nam Mô Tóc Linh Đáo Phật Địa Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh lễ Nam Mô Tóc Linh Thành Tựu Tam Thập Nhị Tướng Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh lễ Nam Mô Tóc Linh Thành Tựu Bát Thập Chủng Hảo Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh lễ Nam Mô Năng Linh Địa Ngục Môn Khai Tội Nhân Giải Thoát Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh lễ Nam Mô Năng Linh Chúng Sanh Đắc Đại Thắng Lạc Quán Thế Âm Bồ Tát. Tâm đảnh lễ Nam Mô Năng Linh Chúng Sanh Đắc Đại Thắng Ích Quán Thế Âm Bồ Tát.
tâm đảnh đệ Nam mô chủ lực năng linh ác nghiệp chướng phá hoài Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô chủ lực ưng đọa địa ngục tức đắc giải thoát Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô ư sơ cầu Phật tứ vong tật chi Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô tâm sở nguyện sự tất năng dự chi Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô nhược dục kiến Phật đương giữ kiến Phật Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Quán Thế Âm tâm bí mật giữ nguyện Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Vũ Đại Lão Vũ Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Như Đại Kiếp Thụ Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Như Ý Châu Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Nhất Thiết Sở Nguyện Tất Giải Mãn Túc Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Nhất Thiết Sở Cầu Vô Năng Chướng Ngại Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Bất Tu Trạch Nhật Độc Tức Thành Tựu Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Bất Tu Trì Trái Độc Tức Ứng Nghiệm Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Vô Hữu Dự Chủ Dự Như Ý Luân Đẳng Giả Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Vô Gián Tội Tiêu Diệt Vô Dư Quán Thế Âm Bồ Tát. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Nhược Hữu
hoảng đáng độc giải trừ. Quán Thế Âm Bồ Tát à. Chuyển tâm đảnh để Nam Mô chiến Phật đấu tranh vô hữu bất thắng. Quán Thế Âm Bồ Tát. Chuyển tâm đảnh để Nam Mô nhất thiết diệu cụ giải từ trang nghiêm. Quán Thế Âm Bồ Tát. Chuyển tâm đảnh để Nam Mô trực chỉ Bồ Đề vĩnh ly ác thú. Quán Thế Âm Bồ Tát. Kim khê thủ đệ nguyện cộng chư chúng sanh sơ cầu giải mãn túc. Nam mô Quán Thế Âm Bồ Tát. Kim khê thủ đệ nguyện cộng chư chúng sanh sơ cầu giải mãn túc. Nam mô Quán Thế Âm Bồ Tát. Kim khê thủ đệ nguyện cộng chư chúng sanh sở cầu giải mãn túc. Nam mô Quán Thế Âm Bồ Tát. Bạn nhã ba la mật đa tâm kinh quang thờ tại Bồ Tát thành tâm bát nhã ba la mật đa thờ chiêu kiên ngụ quân giải không đồ nhật thiết hồ ạch xa nờ tự sắc bất gì không không bất gì xa sắc tức thì không không tức thì sắc thọ thương anh tức là diền bụng nhớ thì xa nờ từ thì chư phá ông tướng bất sanh bất diệu bỏ có bất tình bất tăng bất giảm thì ngô không trung bồ sắc vô thọ tưởng hạnh thức vô nhãn nhĩ tỷ thiệp thần nghĩ vô sắc tính hương vị xuất pháp vô nhàn giờ này chỉ vô ý thực giờ vô vô minh diệt vô vô minh thần đại chỉ vô thần từ diệt vô lão tử tâm vô vô thần diệt đạo vô trí diệt vô đất dị vô sở đất cố bồ đề đất đời mẹ nhà ba la mầm đà gỗ đất a đầu đà đã tâm hiểu tâm bồ đề ô trí mắt nhà bà la mất đá thì đời thế vô thương vô thể vô đằng đằng vô năng lượng dân thế vô chân điểm bậc khử khổ thiết ban nhã ba la mật đà vô tức thiết chủ bìa thế đế ngài đề ba la đế ba la tăng đế mồ đề tam bà hai đế đế ma la đế ba la tăng đế mồ đề tam bà hai đế đế ma la đế ba la tăng đế mồ đề tam bà hai ăn cái ông không nhập vào ra nhập vào ra bát ra nhập vào ra bát ra nhập vào ra để sắc xá để sắc xá sắc ti để sắc ti để ta vẫn ra ta vẫn ra hiện đại ca thân đi ta bà
tất cả các thơ điệu an lành đã xin nguyện chư Phật thượng gia hộ nguyện ngày an lành đêm an lành đêm ngày sau thờ điệu an lành tất cả các thờ điệu an lành xin nguyện tam bảo thượng gia hộ nguyện ngày an lành đêm an lành đêm ngày sau thờ điệu an lành tất cả các thờ điệu an lành xin nguyện hộ pháp thượng gia hộ nam mô tiểu tài giang kiết thường bồ tát nam mô tiểu tài giang kiết thường bồ tát nam mô tiểu tài giang kiết thường ba chúng đại nguyện nhất và đệ kính chư Phật nhị và xưng tán Như Lai tam và quảng tu cũng dường tứ và xa mỗi nghiệp chưa hề ngủ và thì hỷ công đức đục và tình chuyện pháp luân tất cả và tịnh Phật trụ thế bát và thường tùy Phật học cứu gia hàng tuần chúng sanh thập gia phổ giới hồi hướng này ngụ bạch danh công đức thụ thắng hạnh vô biên thắng phước dài hồi hướng phổ nguyện tham gia chữ chúng sanh tóc vàng vô lượng quán Phật sát nguyện tiêu tam chướng trừ phiền não nguyện đắc trí tuệ chứng minh hiệu phổ nguyện tội chứng tất tiêu trừ thế thế thường ảnh Bồ Tát đạo nguyện sanh Tây Phương tịnh độ trung cầu phẩm điện hóa vi phục màu khai kiến Phật ngộ vô sanh để bất tối Bồ Tát vi ban nữ nguyện dị thử công đức phổ cập ở cho cái thiết kỳ ngã đằng giữ chúng sanh giai công thành Phật đạo từ quý Phật đương nguyện chúng sanh thế giới đại đạo ở pháp vô thượng tâm từ quý pháp đương nguyện chúng sanh tâm nhập kinh tạng trí tuệ như hải từ quý tăng đương nguyện chúng sanh tâm ly đại chúng nhất thiết vô ngại đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều trọn thành Phật đạo